một số lỗi thông thường các bạn thường gặp đó là bánh sẽ bị rỗ hoặc là có nước ở phía trong. Thì trong cái video này mình đã hướng dẫn từng bước để khắc phục những cái lỗi thường gặp đó, để có một cái thành phẩm rất là ngon. Bánh rất là mềm ha các bạn, không hề bị rỗ luôn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai công thức làm bánh flan, một bánh flan truyền thống và một bánh flan kết hợp trái cây. Thì để làm cái công thức này á, mình sẽ cần đến hai phần nguyên liệu. Thứ nhất là sữa mẹ. Các bạn có thể sử dụng sữa mẹ hoặc là sữa công thức của bé. Đối với phần sữa mẹ thì các bạn lưu ý rằng nên lấy cái sữa mà mới hút ra thì nó sẽ không bị tanh. Còn nếu như các bạn lấy cái sữa rã đông quá lâu á, tại vì đối với đặc tính của sữa mẹ mà chúng ta cấp đông tầm 1 tháng là nó sẽ có cái mùi tanh đặc trưng rồi. Thế nên là khi mà chúng ta rã đông ra và chúng ta làm bánh á, thì nó sẽ dễ gây một cái mùi tanh và cho bé nó sẽ khó chịu, nhiều bé kén ăn nó sẽ không ăn đâu các bạn ạ. Nên mình khuyên các bạn là nếu như lấy sữa mẹ thì chúng ta nên lấy sữa mới hút ra ha. 2 cái trứng gà ta. Thì trứng gà ta thì các bạn có thể mua ở trong siêu thị. Mình sẽ chuẩn bị 2 cái hũ thủy tinh. 2 hũ thủy tinh này có dung tích là tầm 110ml. Các bạn nhớ chọn cái loại có nắp á, thì chút nữa khi mà chúng ta làm bánh xong thì chúng ta sẽ đậy luôn. Thay vì nếu như không có nắp thì chúng ta phải chế một cái loại giống như là giấy bạc để đậy lên, hoặc là màng bọc thực phẩm để đậy lên. Thì một trái xoài chín thì các bạn có thể xoài cát hay xoài nào cũng được. Ở đây mình đang chọn là xoài cát hòa lộc thì nó sẽ ngọt và nó sẽ ít xơ hơn. Công thức đầu tiên mình sẽ kết hợp sữa và trái cây. Thì nguyên liệu mình sẽ gồm là 60ml sữa mẹ nha các bạn, 20ml nước cốt xoài. Thì cái này mình bây giờ mình sẽ hướng dẫn cách cho các bạn lấy nước cốt xoài. Xoài này chúng ta sẽ cắt nhỏ nó ra, mục đích đó là xay cho nó dễ. Thứ hai nữa là nó sẽ làm giảm xơ các bạn. Các bạn cắt nhỏ ra rồi chúng ta lấy. Thì mình sẽ sử dụng một cái cối xay. Xoài sau khi cắt xong thì chúng ta sẽ bỏ vào cối xay để lấy phần nước cốt xoài nha các bạn. Chúng ta sẽ cần 20ml nước cốt xoài. Các bạn làm kỹ những cái công đoạn này thì cái thành phẩm bánh sẽ rất là mịn và ngon ha. Về trứng thì mình chỉ lấy lòng đỏ thôi nha các bạn. Nên bây giờ chúng ta sẽ bỏ cái lòng trắng đi. Đối với các mẹ mà làm lòng trứng gà ta nhưng mà nhiều khi làm xong bánh nó không có vàng á, lý do là trứng gà mà các bạn mua là trứng gà công nghiệp á, thì là họ cho ăn cám nhiều thì nó sẽ không vàng. Còn đối với những nhà mà mọi người tự nuôi á, thì thông thường mọi người sẽ cho ăn bắp. Thì trứng mà gà mà nuôi bằng bắp á, thì nó sẽ có cho lòng đỏ vàng hơn ha. Các bạn dùng phới để đánh trứng và chúng ta sẽ đánh nhẹ tay. Đừng có làm bông cái trứng lên, tại vì trứng nếu mà đánh bông lên nó sẽ có nhiều bọt khí, và cái bọt khí này là cái nguyên nhân mà làm rỗ bánh. Mình thì có đọc các thông tin này, các bạn nói là nếu như mà chúng ta đánh hai chiều thì sẽ làm rỗ bánh, mà thực tế không phải như vậy đâu các bạn. Nguyên nhân rỗ bánh thì từ từ từng bước mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách khắc phục những cái nguyên nhân làm rỗ bánh ha. Sau khi mà đánh trứng xong thì chúng ta sẽ hâm nóng cái phần sữa mẹ lên. Thì sữa mẹ chúng ta chỉ làm nóng thôi, chứ nếu như mà chúng ta làm sôi thì sẽ làm mất chất của sữa mẹ. Cái độ nóng của sữa mẹ nó cũng sẽ ảnh hưởng đến độ rỗ của bánh đó các bạn ạ, chứ không phải là cứ ấm sữa là được đâu ha. Chúng ta sẽ hâm cái phần sữa mẹ này lên nha các bạn. Sữa công thức cũng vậy, nếu như mà các bạn pha sữa công thức mà nó tương đối ấm, ở tầm trên 50 độ, tầm 70 độ á, thì các bạn sẽ không cần phải qua cái bước này đâu.
Sau khi mà bỏ sữa vào thì chúng ta để lửa thiệt là nhỏ, để mục đích là không có cho sữa sôi, chỉ để cho sữa nóng ấm nhà thôi. Là các bạn ví dụ như các bạn giơ tay như vậy mà cảm thấy nóng nhiều á thì là sữa cũng đã nóng rồi. Hoặc là các bạn có thể để cảm thấy nó hơi có một xíu lăn tăn ở trên thành nồi thôi là các bạn tắt bếp. Tại vì sữa mẹ mà sữa công thức á, thì chúng ta nếu mà nấu sôi á, thì sẽ làm mất chất của sữa. Nên là mục đích của mình chỉ làm ấm sữa thôi nha các bạn. Như vậy là được rồi, bây giờ mình sẽ tắt bếp và đem xuống dưới. Chúng ta sử dụng sữa nóng á, thì sẽ làm mất cái mùi tanh của trứng. Và bên cạnh đó thì là sẽ giúp cho bánh không bị rỗ ha. Các bạn vừa đổ cái phần sữa này vào vừa khuấy trứng để cho trứng không bị chín nhé. Các bạn khuấy đều cái phần sữa và trứng này lên ha. Sau khi mà hỗn hợp khuấy đều thì chúng ta sẽ bỏ cái phần trái cây vào. Các bạn cũng đánh tan lên nhé. Chúng ta khuấy đều, nhẹ tay và cố gắng không tạo xốp để làm trứng có nhiều bọt khí. Sau khi cái hỗn hợp trứng, sữa và xoài đã đều rồi thì chúng ta sẽ rây qua một cái lớp rây nữa để loại bỏ xơ và bọt khí nha các bạn. Bước này các mẹ đừng bỏ qua nhé, bởi vì bước này sẽ làm cho bánh mịn hơn á. Và cũng là một bước quan trọng để không bị rỗ. Các bạn quan sát nếu mà có bọt khí thì mình sẽ hớt cái bọt khí đi nhé. Và sau đó mình sẽ cho vào cái hũ thủy tinh. Các bạn nhìn thấy này, trong này nó có bọt khí á, thì các bạn dùng cái muỗng nhỏ và hớt cái phần bọt khí này đi ha. Bọt khí nó sẽ làm cái mặt bánh bị rỗ và không đẹp đó các bạn. Sau đó thì chúng ta đậy nắp lại nha các bạn. Đối với bánh flan truyền thống thì mình sẽ sử dụng là 80ml sữa mẹ hoặc là sữa công thức, một trái trứng gà ta. Thì các bạn có thể sử dụng trứng gà công nghiệp đều được ha. Thì tương tự đối với trứng gà thì mình sẽ tách lòng trắng và lòng đỏ ra. Bây giờ mình sẽ cùng thực hiện nhé. Trứng là một thực phẩm mà chứa nhiều protein, giàu vitamin A và vitamin D, rất tốt cho mắt, hệ thần kinh và não bộ. Bên cạnh đó thì trứng là một thực phẩm mà dễ gây dị ứng. Bởi vậy mà người ta khuyến cáo rằng trẻ mà dưới 1 tuổi thì chúng ta sẽ không cho ăn lòng trắng trứng. Bên cạnh đó thì lòng đỏ của trứng thì có chứa nhiều cholesterol, thế nên là không tốt cho tim mạch. Thực tế thì chưa có một khuyến cáo nào là nên xác định là nên ăn bao nhiêu trứng một ngày. Nhưng mà thực ra những cái nước như là Nepal hay là Thái Lan thì họ là khuyến cáo cho người dân của họ nên sử dụng 1 trái trứng một ngày. Thế nhưng mà theo mình thì là các bạn nên cho bé ăn từ 1 đến 2 trái trứng một tuần thôi ha. Thì chúng ta có thể thay thế trứng bằng những các nguyên liệu khác để con có thể làm quen với các dạng thức ăn và để con có thể tiếp nhận với nhiều loại vitamin cũng như chất dinh dưỡng hơn. Tương tự mình sẽ dùng cái phới này để đánh tan lòng đỏ. Trứng là một thực phẩm mà dễ gây dị ứng á. Khi mà bước đầu ăn dặm á, thì các bạn nên kiểm tra xem con mình có bị dị ứng hay không. Thì để kiểm tra con mình có bị dị ứng hay không thì các bạn có thể kiểm tra bằng cách là cho bé ăn một lượng nhỏ thức ăn, cho bé ăn một lượng nhỏ cái đồ ăn đó, và chúng ta sẽ quan sát sau 2 ngày mà nếu như bé không có bị nổi mẩn hoặc là không có những cái nổi nốt đỏ hoặc là có những cái phản xạ ngứa, các bạn gãi ngứa, thì các bạn có thể an tâm sử dụng những cái thực phẩm đó nhé.
Đây là thành phẩm mà mình vừa hoàn thiện đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đem đi hấp cái phần bánh này nhé. Thì các bạn nên lưu ý rằng là mình sẽ hấp bánh dưới nhiệt độ sôi. Nếu mà chúng ta để trên nhiệt độ sôi thì sẽ là nhiệt độ quá cao và nó sẽ làm bánh bị rỗ. Thì chúng ta sẽ dùng một cái sửng để hấp. Nếu như các bạn mà không có sửng thì các bạn sẽ lót một cái khăn ở phía dưới. Các bạn lưu ý là mình sẽ hấp dưới nhiệt độ sôi, nên là khi mà nước như vậy thì mình sẽ cho sửng vào hấp bánh nhé. Còn đối với các mẹ mà để bánh ngay từ đầu thì các bạn lưu ý là luôn luôn để dưới nhiệt độ sôi là được. Chúng ta sẽ hấp trong vòng 20 phút và từ 5 đến 7 phút thì mình sẽ mở nắp ra một lần. Mục đích để mở nắp là chúng ta sẽ làm giảm cái lượng hơi nước ở trong nồi, bởi vì hơi nước quá nóng sẽ làm bánh bị rỗ. Và các bạn lưu ý nữa là phải để mức lửa thiệt là nhỏ nha các bạn. Các bạn nhìn phía dưới mà nếu như thấy nước sôi thì các bạn sẽ giảm lửa đi nữa ha. Chúng ta sẽ cố gắng hấp dưới nhiệt độ sôi. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong hai công thức bánh flan truyền thống và bánh flan kết hợp trái cây rồi đó các bạn. Thành phẩm rất là ngon luôn. Bánh thì mịn, mặt bánh rất là láng luôn các bạn ạ. Bánh flan thì rất dễ làm các bạn ạ. Nhưng mà một số lỗi thông thường đó là các bạn thường gặp đó là bánh sẽ bị rỗ hoặc là có nước ở phía trong. Thì trong cái video này mình đã hướng dẫn từng bước để khắc phục những cái lỗi thường gặp đó, để có một cái thành phẩm rất là ngon. Hy vọng là các mẹ sẽ thành công để làm cho bé những cái món ăn thì là ngon nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký để ủng hộ bếp nhà nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.